Cuộc điều tra của FBI về âm mưu ám sát cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cuối tuần qua có thể sẽ mang tính toàn cầu do các yếu tố phức tạp liên quan đến nghi phạm. Hãy cùng Hồ Sơ TV tìm hiểu về vụ ám sát hụt ông Trump lần 2. Nghi phạm ám sát hụt cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump lần 2 là một người đàn ông được cho là từng đến Ukraine làm tình nguyện viên khi xung đột Ukraine-Nga nổ ra. Truyền thông Mỹ dẫn nguồn tin hành pháp cho hay, nghi phạm vụ nổ súng tại câu lạc bộ golf của cựu Tổng thống Donald Trump ở Florida ngày 15 tháng 9 là Ryan Wesley Rao, 58 tuổi, ở Hawaii. Người đàn ông này từng trả lời phỏng vấn New York Times về những tình nguyện viên người Mỹ ủng hộ Ukraine. Khi đó, Rao, một người không có kinh nghiệm quân sự, nói rằng ông đã đến Ukraine sau khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở đây hồi tháng 2 năm 2022. Trong khi đó, theo CNN, nghi phạm được cho là người ủng hộ Ukraine. Năm 2022, nghi phạm đăng tải một loạt bài viết trên mạng xã hội X. Một trong những bài viết đó nói người đàn ông này sẵn sàng chiến đấu cho Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Guardian dẫn nguồn tin hành pháp cho biết, giới chức trách Mỹ đang xin lệnh kiểm tra các tài khoản mạng xã hội được cho là có liên quan đến Ryan Wesley Rao, nghi phạm vụ ám sát hụt cựu Tổng thống Donald Trump ngày 15 tháng 9. Do một số hoạt động trực tuyến khả nghi của Rao cũng liên quan đến việc sử dụng các nền tảng có trụ sở bên ngoài nước Mỹ, nên cuộc điều tra được cho là sẽ cần sự hợp tác của các đối tác quốc tế. FBI đã nắm được một số tuyên bố trực tuyến đáng ngờ của Rao về những chuyến ra nước ngoài. Đây sẽ là một phần trong cuộc điều tra. Hiện giới chức trách chưa xác định được bất kỳ đồng phạm nào có khả năng nhắm mục tiêu vào ông Trump, nguồn tin cho hay. Đầu giờ chiều ngày 15 tháng 9, một vụ nổ súng đã xảy ra tại sân golf quốc tế Trump. Nghi phạm bị phát hiện ở vị trí cách nơi ông Trump chơi golf chỉ khoảng 300 đến 500 mét. Sau khi bị phát hiện, nghi phạm đã lên một ô tô màu đen và bỏ trốn. Theo lời kể của một nhân chứng, ít nhất 20 xe tuần tra của cảnh sát rượt đuổi nghi phạm. Nghi phạm cuối cùng đã bị bắt giữ, song tiếp tục giữ im lặng. Khi bị bắt giữ, người đàn ông này vẫn rất bình tĩnh vì dường như từng gặp phải những tình huống với lực lượng hành pháp như thế này. Thực tế, theo CNN, Rao từng có tiền án, tiền sự, từng vài lần phải ra tòa. Hiện chưa rõ nghi phạm hành động đơn lẻ hay có liên quan đến một nhóm, một tổ chức nào đó không. Các nhà phân tích đặt ra câu hỏi tại sao nghi phạm có thể nắm được lịch trình cá nhân của ông Trump tại sân golf. Ông Trump thường lui tới các sân golf của gia đình. Trong đó, sân golf quốc tế Trump ở Florida là một trong những nơi yêu thích của ông. Tuy vậy, quyết định chơi golf ở sân này hôm qua của ông Trump chỉ là kế hoạch bột phát, không có dự tính từ trước. Giới chức an ninh nghi ngờ đây là một vụ ám sát hụt nữa nhằm vào ông Trump. Sự việc xảy ra chỉ 2 tháng sau khi ông Trump suýt bị ám sát trong một cuộc vận động tranh cử ở Pennsylvania. Vụ tấn công hồi tháng 7 khiến ông Trump bị thương ở một bên tai. Vụ việc một lần nữa làm dấy lên những câu hỏi liên quan đến mức độ đảm bảo an ninh dành cho cựu Tổng thống Trump, ứng viên của Đảng Cộng Hòa. Cựu Phó Giám đốc FBI Andrew McCabe cho rằng nghi phạm đã lên kế hoạch rất kỹ lưỡng khi chọn vị trí ngắm bắn chỉ cách nơi ông Trump đứng khoảng 300 đến 500 mét. Tuy nhiên, không rõ bằng cách nào nghi phạm có thể biết ông Trump sẽ chơi golf tại đây vào ngày 15 tháng 9. Trong vụ ám sát hụt lần trước, ông Trump bị tấn công khi đang vận động tranh cử. Nghi phạm được cho là đã lên kế hoạch từ nhiều tháng trước. Y tìm hiểu về lịch trình công khai của ông Trump và thậm chí đã tới hiện trường để thăm dò một ngày trước đó mà không bị phát hiện. Sau vụ ông Trump bị ám sát hụt hồi tháng 7, mật vụ Mỹ đã tăng cường các biện pháp an ninh dành cho cựu Tổng thống. Theo đó, ông Trump được bảo vệ bằng các tấm kính chống đạn bao quanh khi phát biểu vận động tranh cử ngoài trời. Ông Trump lên tiếng sau vụ ám sát hụt. Hãy cùng Hồ Sơ TV tìm hiểu. Ứng viên Tổng thống Đảng Cộng Hòa Donald Trump đã gửi thông điệp đến những người ủng hộ sau vụ ám sát hụt lần 2 hôm 15 tháng 9. Đừng sợ, tôi an toàn, khỏe mạnh và không ai bị thương. Tạ ơn Chúa, nhưng, có những người trên thế giới này sẽ làm bất cứ điều gì để ngăn cản chúng ta. Tôi sẽ không ngừng chiến đấu vì các bạn. Tôi sẽ không bao giờ đầu hàng, ông Trump gửi thông điệp đến những người ủng hộ trên trang web gây quỹ sau vụ ám sát hụt lần 2 hôm 15 tháng 9. Tôi sẽ luôn yêu mến các bạn vì đã ủng hộ tôi. Thông qua sự đoàn kết của chúng ta sẽ làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại, ông Trump nhấn mạnh. Trong thư điện tử gửi các nhà tài trợ chiến dịch tranh cử, ông Trump cũng khẳng định ông sẽ không bao giờ đầu hàng. Quyết tâm của tôi càng mạnh mẽ hơn sau một nỗ lực khác nhằm đe dọa mạng sống của tôi. Tôi sẽ không bao giờ chậm lại. Tôi sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Tôi sẽ không bao giờ đầu hàng, ông Trump cho biết. Cựu Tổng thống khẳng định ông vẫn khỏe và an toàn sau vụ ám sát hụt. Có tiếng súng nổ ở khu vực lân cận của tôi,
Nhưng trước khi những tin đồn bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát, tôi muốn bạn nghe điều này trước, tôi an toàn và khỏe mạnh. Không có gì có thể khuất phục tôi. Tôi sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Tôi sẽ luôn yêu các bạn vì đã ủng hộ tôi, ông Trump viết trong thư gửi người ủng hộ. Thượng nghị sĩ Cộng hòa Lindsey Graham cũng khẳng định tinh thần của ông Trump vẫn rất tốt sau vụ việc an ninh ở Florida. Theo Reuters, một vụ nổ súng được cho là đã xảy ra tại câu lạc bộ golf quốc tế Trump tại West Palm Beach, Florida ngày 15 tháng 9 khi ông Trump đang có mặt tại đây. Chiến dịch tranh cử của ông Trump cho biết, ông đã kịp sơ tán và vẫn an toàn sau vụ việc được cho là vụ ám sát hụt lần 2 nhằm vào ông. Còn về nghi phạm ám sát ông Trump, hắn là kẻ ủng hộ Ukraine, hãy cùng Hồ Sơ TV tìm hiểu về nghi phạm. Nghi phạm được xác định khoảng 58 tuổi, ở North Carolina, không có kinh nghiệm quân sự. Theo truyền thông Mỹ, nghi phạm được cho là người ủng hộ Ukraine. Năm 2022, nghi phạm đăng tải một loạt bài viết trên mạng xã hội X. Một trong những bài viết đó nói người đàn ông này sẵn sàng chiến đấu cho Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Tôi sẵn sàng bay đến Krakow, Ba Lan, và đến biên giới Ukraine để tình nguyện chiến đấu và hy sinh, Rao viết. Cuối năm 2022, Rao sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để kêu gọi người ngoại quốc tham gia vào cuộc chiến ở Ukraine. Ông nhắm đến những lính nghĩa vụ Afghanistan và tự coi mình là người liên lạc không chính thức cho Ukraine. Con trai của nghi phạm cho hay, Rao đã tới Ukraine với vai trò tình nguyện viên hỗ trợ nhân đạo cho quân đội Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Con trai cũng cho biết bố mình là người chu đáo, thật thà và chăm chỉ. Hiện chưa rõ kế hoạch ám sát nhằm vào ông Trump của Rao có liên quan đến tư tưởng ủng hộ Ukraine hay không. Bản thân ông Trump nhiều lần chỉ trích việc Mỹ chi quá nhiều tiền viện trợ cho Ukraine. Ông từng đề xuất ý tưởng viện trợ cho Ukraine dưới dạng khoản vay. Ông cũng khẳng định, nếu tái đắc cử, ông có khả năng chấm dứt xung đột Nga-Ukraine trong vòng 24 giờ bằng cách buộc các bên ngồi vào bàn đàm phán.